chim xích mình chơi bằng vốn mình chơi nhầm chơi thò được về tôm cát ở lấy con cát hao vậy chừng luôn mùi đông một đông xích mình chơi luôn đấy thì cho đam củaผมtiêu cho đi tam cọt thì mùi xích chơi mặt đông đó nó nhom cô đi cho hai đôi đấy lấy mình cho đam lọc sắp nên xích cho vôចូលសពហើយចាំយើងដាក់គ្រឿងcòn máuយើងដាក់តមកយើងដាក់ខ្ទឹមចូលពេលដែលយើងកន្លក់រួចយើងកុំឲ្យយើងបានកន្លក់រួចស្រួលហើយយើងจะដាំដាក់គ្រឿងចូលមកស្ព្រាទីស្ព្រាចេងចុងស្ព្រាដល់មកគឺRodi ni nak pi petri. Mau je nak tri tu je kalau. Bảo lương ở kia đây thì xính nhớ chặt châu Master check lên rồi chọc thịt đi đấu không thì giờ con tai bán phải tích gì đâu
đây là thấy đã xong một cua bài đây hai bằng tiền trên mà sẵn cho bạc nhom đấy lụa ở nế anh men bao con anh anh à ok video nhá mình là bản năng đây ở con trang cặp sầm rạp nè vô tu thần á cầm lấy chắc chui subscribe cân đăng nè